Chào mừng các bạn đã quay trở lại với Fastcare Channel, trung tâm thay mặt kính màn hình smartphone hàng đầu tại thành phố Hồ Chí Minh. Thì ở video ngày hôm nay thì mình đang có ở đây là chiếc điện thoại LG G8. Chiếc LG G8 này đã bị hư hẳn cái màn hình luôn rồi các bạn, bật không còn lên được nữa. Mặt kính ở phía trước này thì nó bị xước khá nhiều rồi. Và tất nhiên thì trong trường hợp này thì chiếc LG G8 của chúng ta ngày hôm nay sẽ phải thay thế toàn bộ một cái màn hình mới. Thì đây chính là cái màn hình mà Fastcare sẽ thay thế chiếc LG G8 này. Bây giờ mình mời các bạn cùng vào xem toàn bộ các bước thay màn hình cho chiếc LG G8 này nhé. Nếu như các bạn đang có thắc mắc hay quan tâm đến dịch vụ sửa chữa điện thoại thì hãy liên hệ ngay cho Fastcare để được tư vấn và hỗ trợ nhé. Các bạn có thể tham khảo giá dịch vụ tại website fastcare.vn.